Xin chào mọi người đã quay trở lại với OneCat News, số phát sóng thứ 20. Không khí se se lạnh đón chào mùa Giáng sinh và năm mới sắp đến. Chúc mọi người thật nhiều sức khỏe và an lành bên gia đình nha. Còn bây giờ, cùng mình điểm qua các thông tin mới nhất của Autodesk có trong số phát sóng tuần này nhé. Mở đầu bản tin ngày hôm nay với mong muốn có thể đồng hành và hỗ trợ các bạn sinh viên trong việc học tập và sử dụng các giải pháp phần mềm Autodesk. Vừa qua, Trung tâm Đào tạo Phần mềm ủy quyền Autodesk ITC đã làm việc với khoa xây dựng trường Đại học Mở, tổ chức buổi giới thiệu với chủ đề chương trình sinh viên và phần mềm Autodesk. Với sự tham gia của các thầy cô cũng như hơn 400 sinh viên của khoa, các chuyên gia của OneCat Việt Nam đã chia sẻ với các bạn sinh viên về hệ sinh thái phần mềm đa dạng của Autodesk, cũng như tại sao nên học tập, ứng dụng AutoCAD trong công việc và các quyền lợi khi tham gia chương trình sinh viên và phần mềm Autodesk, hay còn gọi là SWAT. Cụ thể, khi tham gia chương trình SWAT, các bạn sẽ được tham gia miễn phí các khóa học của phần mềm AutoCAD và Revit, cũng như có cơ hội thi và được cấp chứng chỉ quốc tế từ hãng Autodesk, giúp chứng nhận khả năng sử dụng phần mềm của các bạn, và rất nhiều sự hỗ trợ khác trong quá trình học tập và ứng dụng phần mềm. Khoa xây dựng trường Đại học Mở cũng là một trong rất nhiều trường đại học mà OneCat Việt Nam đã có cơ hội liên kết và làm việc. Chúng tôi luôn mong muốn có thể đồng hành cùng các trường đại học và cao đẳng khối ngành kỹ thuật để có thể hỗ trợ các bạn sinh viên học tập và sử dụng phần mềm Autodesk một cách tiêu chuẩn nhất, làm hành trang vững vàng cho các bạn trong công việc trong tương lai. Với người dùng phần mềm của Autodesk thì chắc không còn quá xa lạ với việc kích hoạt phần mềm bằng phương thức sign-in nữa. Phương pháp này giúp cho người dùng chủ động hơn trong việc kích hoạt phần mềm mọi lúc mọi nơi, cũng không cần phải quản lý serial number như trước. Chính sách chuyển đổi sang name user này đã mang đến rất nhiều hữu ích cho người dùng, giảm thiểu được hạn chế từ việc nhập serial number và product key. Tuy nhiên, trong tuần vừa qua, một số người dùng phần mềm AutoCAD gặp phải lỗi The product license is no longer available. Please save your work and shut down. Cụ thể lỗi như sau: phần mềm đang dùng bình thường không may bị tắt đột ngột, ngay cả khi đăng nhập tài khoản được cấp quyền để kích hoạt lại nhưng vẫn không khắc phục được lỗi trên. Nguyên nhân về lỗi trên chưa được xác định từ đâu, nhưng ngay sau khi thấy vấn đề, Autodesk đã đăng tải một bài viết bao gồm các hướng giải quyết để giúp cho người dùng khắc phục vấn đề này. Người dùng gặp lỗi trên có thể tham khảo các bước khắc phục theo video OneCat đính kèm bên dưới phần mô tả, hoặc liên hệ trực tiếp để đội ngũ kỹ thuật của chúng tôi có thể hỗ trợ bạn ngay nha. BIM Collaborator là phần mềm được phát triển từ BIM 360 Design dành cho các nhóm làm việc trực tiếp trên nền tảng cloud cùng với nhiều bên với các phần mềm Revit, Civil 3D hoặc Lum 3D và quản lý trao đổi dữ liệu. Cùng với các phần mềm thuộc nền tảng Autodesk Construction Cloud, BIM Collaborator cung cấp khả năng để nhóm dự án sắp xếp, thực hiện theo ý định thiết kế và đánh giá khả năng xây dựng bằng cách quản lý toàn bộ quy trình phối hợp và cộng tác thiết kế trên cùng một nền tảng. Vào ngày 18 tháng 12, 2021 vừa qua, OneCat đã có tổ chức buổi webinar giải quyết các vấn đề về thiết kế trong xây dựng với BIM Collaborator. Nội dung của buổi webinar lần này xoay quanh các vấn đề về Revit Issue Add-in, cách tạo không gian phối hợp trên BIM Collaborator, cách quản lý class và issue. Đồng thời, chuyên gia của OneCat cũng đã thực hiện việc demo để người tham dự có cái nhìn khách quan hơn. OneCat xin gửi lại bạn video record trong đường link bên dưới phần mô tả để các bạn có thể tiện tham khảo thêm nhé. Các nhà thầu và các nhà thiết kế không chỉ áp dụng BIM mà còn áp dụng các công nghệ mới rất tốt. Gần như tất cả người dùng BIM, khoảng 94%, đã và đang áp dụng ít nhất một công nghệ mới. Các công nghệ mới ở đây được định nghĩa là các thiết kế thông minh, các phương pháp xây dựng mới. Công nghệ mới nổi, phổ biến nhất là công nghệ mô phỏng dựa trên mô hình. Theo khảo sát, có 1/3 BIM user đang áp dụng ngay lúc này và có đến 19% mong muốn đầu tư vào công nghệ này trong vài năm tới. Các công nghệ mới nổi được sử dụng rộng rãi như công nghệ in 3D, chụp ảnh thực tế nhưng chưa có công nghệ nào hứa hẹn hơn Generative Design. Hiện tại có đến 20% người dùng BIM đang tận dụng nó và mong muốn đầu tư trong thời gian tới.
Cùng xem ảnh dưới đây để có thể tìm hiểu thêm về vai trò của BIM trong bức tranh tổng thể về chiến lược chuyển đổi số nha. Việc áp dụng BIM đang có xu hướng gia tăng trong lĩnh vực kiến trúc, kỹ thuật và xây dựng. Theo báo cáo của Dot Data and Analytics được khảo sát của những người sử dụng BIM trên 7 khu vực chính trên thế giới. Hơn một nửa số người khảo sát đã bắt đầu sử dụng BIM từ năm 2016 và hầu hết đã bắt đầu sử dụng BIM từ năm 2018. Theo khảo sát, có đến 31% những kiến trúc sư đã tiếp tục sử dụng sau lần đầu tiếp xúc với BIM từ năm 2012 hoặc thời gian sớm hơn. Theo báo cáo gần nhất vào năm 2016, có đến 70% các kỹ sư xây dựng đã bắt đầu sử dụng BIM. Sự tăng trưởng này cho thấy sự phát triển mạnh mẽ và gia tăng đáng kể của việc sử dụng BIM trong các dự án cơ sở hạ tầng. Nền tảng Autodesk Construction Cloud, hay còn được gọi là ACC, là một nền tảng đang được Autodesk phát triển mạnh mẽ. Với số lần này, OneCast sẽ giới thiệu đến bạn 2 tính năng mới cho sản phẩm trong nền tảng này. Đầu tiên, đó là tính năng Hypermodal trong Autodesk Docs. Với tính năng này sẽ cho phép người dùng có thể đưa ra và căn chỉnh bản vẽ 2D trực tiếp trên mô hình 3D của dự án. Điều này sẽ giúp cho bạn có thể xem và quản lý thông tin một cách hiệu quả hơn. Cụ thể, tính năng Hypermodal sẽ đem lại cho các bạn lợi ích như: thứ nhất, kiểm tra bản vẽ 2D và mô hình thực sự có chung một thiết kế hay không. Thứ hai, nắm bắt nhanh được các thông tin trên bản vẽ, tránh hiểu sai ý tưởng thiết kế. Thứ ba, xem nhanh các thông tin trên bản vẽ 2D như lưới trục, các đường kích thước, tên phòng. Tính năng này hiện đã hỗ trợ cho rất nhiều định dạng 2D và 3D. Tính năng tiếp theo đó chính là 2 tính năng Change Analysis Tool và Watch Group, giúp quản lý sự thay đổi trong BIM Collaborate. Với Watch Group sẽ cho phép người dùng có thể dễ dàng tạo ra những nhóm đối tượng khác nhau. Điều này sẽ giúp cho bạn có thể truy xuất các đối tượng một cách nhanh chóng nhất có thể. Với Change Analysis Tool, đây là tính năng sẽ giúp cho bạn có thể nhận biết được sự thay đổi dù là nhỏ nhất giữa các phiên bản trong cùng một mô hình dự án, hạn chế việc sai sót và rủi ro không mong muốn. Khi kết hợp cả hai tính năng này với nhau, người dùng sẽ tăng hiệu quả công việc cũng như giảm thời gian được việc tìm kiếm đối tượng. Ngoài ra, với giao diện dễ sử dụng cũng như tích hợp thêm nhiều bộ lọc khác như Modification Type, Decoupling, Category sẽ giúp cho việc xác định sự thay đổi trở nên nhanh chóng và dễ dàng hơn bao giờ hết. OneCast sẽ đính kèm link hướng dẫn của các tính năng này bên dưới phần mô tả nhé. Khi tình hình dịch bệnh Covid-19 vẫn đang diễn biến rất phức tạp và phải đối mặt với một giai đoạn đầy khó khăn, thách thức thời kỳ bình thường mới, chuyển đổi số ngành xây dựng là một trong những mục tiêu chiến lược của toàn ngành, hướng tới phát triển ngành xây dựng hiện đại, tiên tiến, phù hợp xu thế công nghệ hiện đại của xã hội. Có thể nói, bước sang năm 2021 và 5 năm giai đoạn 2021-2025 với nhiều sự kiện trọng đại của đất nước, ngành xây dựng đã và đang tạo dựng được những tiền đề vững chắc, qua đó bắt nhịp, đồng thời đẩy mạnh được thực hiện chuyển đổi số, hướng tới xây dựng và phát triển ngành xây dựng hiện đại, bền vững cùng với các bộ ngành trung ương, phấn đấu thực hiện thắng lợi chương trình chuyển đổi số quốc gia đến năm 2025, định hướng đến năm 2030, hiện thực hóa mục tiêu đưa Việt Nam trở thành quốc gia số, ổn định và thịnh vượng, tiên phong thử nghiệm các công nghệ và mô hình mới. Đối với một tập đoàn lớn như TTC Land, cùng với OneCast Việt Nam đã có những bước đầu tiên trong việc ứng dụng các giải pháp số hóa tại công trường Digital Builder với giải pháp Autodesk Build và Urban Space. Như các bạn đã biết, Autodesk Build cho phép người dùng chuẩn hóa thông tin thu thập ngay tại công trường và Urban Space là giải pháp giám sát công trường từ xa, hàng đầu thị trường. Các kết quả ban đầu khi áp dụng vào thực tế đã mang lại những phản hồi rất tích cực từ phía TTC Land và chúng ta hãy cùng chào đón những cập nhật mới nhất về tiến độ trong những video sắp tới nhé! Cảm ơn tất cả các bạn đã lắng nghe. Chúc các bạn một ngày cuối tuần nhiều năng lượng. Hẹn gặp lại các bạn ở số phát sóng tiếp theo nhé!